F0 mới tăng vọt, cả nước hơn 69.000 ca. Ngày 24 tháng 2, Bộ Y tế cho biết ca mắc mới COVID-19 tiếp tục tăng mạnh với 69.128 F0 tại 62 tỉnh thành. Trong đó hơn 48.000 ca cộng đồng, số mắc ở thành phố Hồ Chí Minh tăng nhanh trở lại với 2.466 F0. Tính từ 16 giờ ngày 23 tháng 2 đến 16 giờ ngày 24 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 69.128 ca nhiễm mới. Trong đó 9 ca nhập cảnh và 69.119 ca ghi nhận trong nước với 48.179 F0 cộng đồng. So với ngày hôm qua, ca mắc mới tăng 8.781 trường hợp, Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 8.864 F0 ghi nhận trong ngày. Tiếp đó là Bắc Giang, 4.171, Hải Dương, 2.948, Sơn La, 2.860, Phú Thọ, 2.596, Nam Định, 2.592, Thành phố Hồ Chí Minh, 2.466, Hòa Bình, 2.391, Bắc Ninh, 2.375, Vĩnh Phúc, 2.117, Hưng Yên, 1.995, Hải Phòng, 1.890, Ninh Bình, 1.799, Yên Bái, 1.666, Lào Cai, 1.655, Nghệ An, 1.629, Hà Giang, 1.560, Đắk Lắk, 1.514, Thái Nguyên, 1.497, Lạng Sơn, 1.480, Thái Bình, 1.456, Khánh Hòa, 1.229, Quảng Nam, 1.199, Tuyên Quang, 1.118, Bình Định, 1.016, Quảng Bình, 987, Đà Nẵng, 981, Thanh Hóa, 881, Cao Bằng, 848, Điện Biên, 738, Lâm Đồng, 732, Hà Tĩnh, 715, Phú Yên, 656, Bà Rịa, Vũng Tàu, 627, Bình Phước, 610, Gia Lai, 579, Bình Dương, 577, Hà Nam, 530, Lai Châu, 438, Cà Mau, 422, Quảng Trị, 414, Bình Thuận, 284, Đắk Nông, 253, Thừa Thiên Huế, 242, Bắc Cạn, 214, Kon Tum, 189, Tây Ninh, 179, Bến Tre, 179, Đồng Nai, 148, Quảng Ngãi, 145, Vĩnh Long, 83, Bạc Liêu, 81, Kiên Giang, 77, Trà Vinh, 74, Cần Thơ, 51, Long An, 40, Ninh Thuận, 17, Sóc Trăng, 17, Đồng Tháp, 10, An Giang, 7, Tiền Giang, 7, Hậu Giang, 4, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hà Nội, tăng 1.445 ca, Bắc Giang, tăng 1.173 ca, Thành phố Hồ Chí Minh, tăng 1.015 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 51.968 ca ngày, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 3.041.506 ca nhiễm, đứng thứ 30 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 30.791 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3.034.211 ca, trong đó có 2.336.967 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 526.059, Bình Dương 295.221, Hà Nội 226.964, Đồng Nai 100.814, Tây Ninh 89.549. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại Thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1, An Giang 1. Về tình hình điều trị, trong ngày có 19.062 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.339.784 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.137 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.464 ca, thở oxy dòng cao HFNC 280 ca, thở máy không xâm lấn 87 ca, thở máy xâm lấn 294 ca, ECMO 12 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 23 tháng 2 đến 17 giờ 30 phút ngày 24 tháng 2 ghi nhận 111 ca tử vong, trong đó Hà Nội 26, Đà Nẵng 8, Thái Nguyên 7 ca trong 2 ngày, Đắk Lắk 5 ca trong 2 ngày, Nghệ An 5, Quảng Ngãi 5 ca trong 2 ngày, Bắc Giang 3 ca trong 2 ngày, Bình Định 3, Kiên Giang 3, Nam Định 3, Quảng Bình 3 ca trong 2 ngày, Bạc Liêu 2, Bình Phước 2, Cao Bằng 2, Đắk Nông 2 ca trong 2 ngày, Điện Biên 2, Đồng Nai 2, Hà Nam
2 ca trong 2 ngày: Hải Phòng 2, Hòa Bình 2, Lào Cai 2, Phú Thọ 2, Quảng Ninh 2, Trà Vinh 2, Tuyên Quang 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bắc Ninh 1, Bến Tre 1, Bình Dương 1, Cà Mau 1, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Khánh Hòa 1, Lâm Đồng 1, Lạng Sơn 1, Long An 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 87 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.884 ca, chiếm tỷ lệ 1,3% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 23 tháng 2 có 629.342 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 192.677.323 liều.